Giá vàng hôm nay ngày 11 tháng 6 năm 2024, giá vàng nhẫn giảm, SJC không thuận chiều thế giới, có thể chứng kiến đợt bán tháo khủng khiếp. Giá vàng hôm nay ngày 11 tháng 6 năm 2024, giá vàng SJC bất động, vàng nhẫn giảm trong khi thế giới tăng nhẹ. Sẽ không mong đợi bất kỳ đợt cắt giảm lãi suất nào được thực hiện trong năm nay. Thị trường có người chứng kiến một đợt bán tháo vàng khủng khiếp. Và cập nhật trực tiếp giá vàng hôm nay ngày 11 tháng 6 và tỷ giá hôm nay ngày 11 tháng 6. ZGZ, FCC cập nhật diễn biến giá vàng hôm nay ngày 11 tháng 6 năm 2024. Giá vàng trong nước giảm mạnh. Chiều ngày 10 tháng 6, giá vàng nhiều SJC ổn định với giá bán ra đồng loạt 76,98 triệu đồng mỗi lượng, giữ nguyên mức giá so với mở cửa buổi sáng hôm ngày và chốt phiên hôm trước. Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn (SJC) niêm yết giá vàng SJC ở mức 74,98 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Mua vào, bán ra, giữ nguyên mức giá niêm yết ở chiều mua vào và bán ra so với đầu phiên sáng nay và chốt phiên hôm qua. Đối với giá vàng nhẫn tại các thương hiệu có xu hướng giảm nhẹ, tại công ty Bảo Tín Minh Châu niêm yết giá vàng nhẫn ở mức 73,33 đến 74,63 triệu đồng mỗi lượng. Mua, bán, giảm 100.000 đồng mỗi lượng ở cả hai chiều mua và bán ra so với giờ mở cửa giao dịch sáng nay. Nếu so với hôm qua giảm 50.000 đồng mỗi lượng ở cả hai chiều mua và bán ra. Tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng nhẫn ở mức 73,35 đến 74,6 triệu đồng mỗi lượng. Mua vào, bán ra, giảm 100.000 đồng mỗi lượng ở cả chiều mua vào và giảm 300.000 đồng ở chiều bán ra so với sáng nay. Nếu so với hôm qua cũng giảm 100.000 đồng mỗi lượng ở cả chiều mua vào và giảm 300.000 đồng ở chiều bán ra. Như vậy, việc giá vàng miếng SJC liên tục giảm sau khi ngân hàng nhà nước bán thẳng. Trực tiếp được giới phân tích nhận định đã đưa mức chênh lệch giá vàng trong nước và giá vàng quốc tế quy đổi đến mức hợp lý, phù hợp với mục đích bán can thiệp vàng của ngân hàng nhà nước. Tổng hợp giá vàng miếng SJC tại các thương hiệu kinh doanh lớn trong nước tại các thời điểm chốt phiên giao dịch chiều ngày 10 tháng 6. Tập đoàn vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại 74,98 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Tập đoàn Doji niêm yết giá vàng SJC tại 74,98 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Hệ thống PNG niêm yết tại 74,98 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Tập đoàn vàng bạc đá quý Phú Quý niêm yết tại 75,5 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Giá vàng SJC tại Bảo Tín Minh Châu được niêm yết tại 75,5 đến 76,98 triệu đồng mỗi lượng. Thương hiệu vàng dòng Thăng Long giao dịch tại 73,33 đến 74,63 triệu đồng mỗi lượng. Giá vàng trang sức giao dịch tại 72,54 đến 74,35 triệu đồng mỗi lượng. Như vậy, so với phiên sáng ngày 10 tháng 6, giá vàng SJC phiên chiều cùng ngày được tập đoàn vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết khốc nổi ở cả chiều mua vào và chiều bán ra. Ghi nhận của báo Thế giới và Việt Nam, thông tin trên Techco News, tính đến 18 giờ 40 phút giờ Việt Nam ngày 10 tháng 6, giá vàng thế giới niêm yết ở mức 2.301 đô một ounce, tăng 7,4 đô một ounce so với phiên giao dịch trước đó. Quy đổi theo giá USD tại Vietcombank ngày 10 tháng 6, một USD bằng 25.454 Việt Nam đồng. Giá vàng thế giới tương đương 70,56 triệu đồng mỗi lượng, thấp hơn giá vàng SJC bán ra 6,42 triệu đồng mỗi lượng. Giá vàng thế giới tăng nhẹ. Giá vàng thế giới tăng nhẹ vào thứ Hai, ngày 10 tháng 6, sau đợt bán tháo mạnh trong phiên trước đó do dữ liệu việc làm của Mỹ tốt hơn mong đợi, trong khi các nhà đầu tư đang chờ đợi cuộc họp chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Fed trong tuần này để có hướng đi tiếp theo. Giá vàng tăng 0,4% ở mức 2.302,7 đô mỗi ounce. Hợp đồng tương lai vàng của Mỹ giảm 0,5% xuống còn 2.313,7 USD. Vàng thỏi đã giảm 3,5% vào thứ 6 tuần trước, mức giảm lớn nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Sau khi báo cáo việc làm của Mỹ và dữ liệu của Trung Quốc cho thấy người tiêu dùng hàng đầu thế giới đã ngừng mua vàng vào tháng 5 sau 18 tháng mua liên tiếp. Ken Hyung Dong, nhà phân tích thị trường cấp cao khu vực châu Á-Thái Bình Dương tại Oanlia, cho biết xu hướng tăng trung hạn đã hình thành kể từ tuần trước hiện có nguy cơ bị tổn hại từ góc độ kỹ thuật. Báo cáo việc làm khiến các nhà giao dịch một lần nữa thay đổi kỳ vọng của họ về thời điểm Fed sẽ cắt giảm lãi suất và cắt giảm bao nhiêu. Cơ hội cắt giảm lãi suất vào tháng chính hiện ở mức khoảng 50%, giảm từ mức khoảng 70% vào cuối ngày năm. Fed dự kiến sẽ không thực hiện bất kỳ thay đổi nào trong cuộc họp chính sách của mình, nhưng trọng tâm sẽ là các nhận xét từ Chủ tịch Fed Jerome Powell và những thay đổi đối với dự báo kinh tế từ các nhà hoạch định chính sách. Dữ liệu lạm phát của Mỹ cũng sẽ được công bố vào thứ Tư tuần này. Nhà phân tích công nói, Fed không mong đợi bất kỳ đợt cắt giảm lãi suất nào thực hiện trong năm nay, thị trường có thể chứng kiến một đợt bán tháo vàng. Khủng khiếp thì điều đó có thể thúc đẩy trái phiếu kho bạc Mỹ 10 năm mang lại lợi nhuận cao hơn. Đồng USD đạt mức cao nhất trong hơn một tuần so với các đồng tiền khác trong rổ tiền tệ, trong khi lãi suất trái phiếu kho bạc 10 năm chuẩn của Mỹ tăng cao nhất kể từ ngày 3 tháng 6. Trong khi đó, báo cáo của Hội đồng vàng thế giới
WTC cho thấy ngành khai thác kim loại quý này đang ngày càng khó để giữ mức tăng trưởng sản lượng do khó tìm kiếm hơn. Theo WTC, rất nhiều mỏ vàng tiềm năng trên thế giới đã được khai phá và việc giữ mức tăng trưởng sản lượng như cũ là điều không hề dễ dàng trong bối cảnh nhu cầu tăng cao. Giám đốc Joseph của WTC cho hay sản lượng khai thác vàng trong quý 1 2024 đã đạt mức tăng trưởng kỷ lục 4% so với cùng kỳ năm trước. Tuy nhiên, chúng tôi cho rằng sản lượng khai thác vàng sẽ ổn định lại vào khoảng năm 2016 đến 2018 và sẽ không có đà tăng trưởng nào vượt kỳ đó. Dữ liệu từ Hiệp hội Thương mại Quốc tế, sản lượng khai thác vàng chỉ nhích lên khoảng 0,5% trong năm 2023 so với cùng kỳ năm trước. Tỷ lệ này là 1,35% năm 2022 và 2,7% năm 2021. Trong thời gian đại dịch COVID-19 năm 2020, thậm chí sản lượng khai thác vàng đã giảm 1%, mức giảm lần đầu tiên trong hơn 10 năm qua. Ông Beck cho biết, tôi nghĩ câu chuyện đáng lưu tâm là sau 10 năm tăng trưởng nhanh chóng kể từ khoảng năm 2008, ngành khai thác mỏ vàng đang phải vật lộn để có mức tăng trưởng bền vững trong sản xuất. Người chồng trẻ theo đuổi vợ đã ngoài 50 tuổi, có 5 con riêng. Suốt 20 năm chung sống, chồng trẻ vẫn hết mực yêu thương vợ dù có chênh lệch lớn về tuổi tác. Người dân ở một vùng quê Sóc Trăng không ai là không biết đến đôi vợ chồng đỗ lệch. Trong khi bà đã ngoài 70 thì ông mới chạm ngưỡng 50. Trong suốt 20 năm chung sống, cặp đôi đã chịu không ít lời gièm pha, dị nghị và ánh nhìn không mấy thiện cảm từ người xung quanh. Hơn 20 năm trước, ông Tư mới ngoài đôi mươi tình cờ gặp bà bé. Khi ấy, bà bé đã có 2 đời chồng nhưng còn rất đẹp. Ông Tư phải lòng ngay từ cái nhìn đầu tiên và quyết tâm theo đuổi. Chuyện tình cảm của họ đến bất ngờ mà ngay cả người trong cuộc cũng không tin vào cái kết ấy. Ông Tư và bà bé sống trong một căn tròi nhỏ tại một khu đất bỏ hoang. Ông Tư mất mẹ từ nhỏ, không có họ hàng thân thích và lưu lạc đến khu vực bà bé sinh sống. Họ quen rồi thương nhau, quyết định dọn về chung sống, sẵn sàng làm bất cứ việc gì để đổi lấy cơm ăn 3 bữa. Nhớ lại khoảng thời gian ấy, ông Tư nói rằng khi ấy mình 20 mấy tuổi, cũng nhiều người theo đuổi. Khi gặp bà bé, bà đã ngoài 50, tuy nhiên bà vẫn còn đẹp, mái tóc dài đến eo. Ông Tư theo đuổi bà cả năm, ai cản cũng không được. Dù nghèo nhưng ông Tư vẫn rủ bà bé đi uống cà phê rồi tới những chỗ riêng tư để nói chuyện. Dần dần, bà bé cũng siêu lòng, chấp nhận về ở với ông Tư. Mỗi ngày, bà bé đi chặt củi thuê kiếm ít đồng, ông Tư thì đi chở hàng thuê, đi phụ hồ, ai kêu gì làm đó. Cuộc sống của đôi vợ chồng già thiếu chút hụt sau, bấp bênh nhờ vào tình thương của bà con xóm làng. Dù vậy, tình cảm của hai vợ chồng rất tốt, luôn yêu thương, chăm sóc nhau từ những việc nhỏ nhặt. Thấy vợ sức khỏe yếu, lại hay ốm đau, ông Tư chỉ muốn bà bé ở nhà lo việc cơm nước rồi nghỉ ngơi, ông sẽ gánh vác kinh tế gia đình nhưng bà không chịu. Rảnh rỗi quá bà không quen, vẫn cứ kiếm việc làm, mỗi ngày đi chặt củi như thế cũng kiếm được 100.000. Dù đã lớn tuổi, cuộc sống của họ vẫn như các cặp đôi mới cưới, rất mặn nồng. Đi đâu, làm gì, người đàn ông này cũng đều nghĩ đến vợ. Hàng ngày khi đi làm, ông thường xuyên gọi điện để hỏi thăm vợ đã ăn cơm chưa, uống thuốc chưa, có mệt không. Ông còn nhắc vợ không được làm việc quá sức, dễ ốm đau. Ông không dám đi làm xa vì sẽ xa vợ, sợ vợ không chăm sóc bản thân được. Họ nhiều khi cãi nhau chỉ vì ông muốn bà ở nhà mà bà lại tham công tiếc việc, dẫn tới đau ốm. Bà bé có 2 đời chồng và 5 người con, nhưng hiện tại các con đều đã có cuộc sống riêng. Họ biết mẹ đang sống với người đàn ông kém gần 30 tuổi. Trước kia, họ phản đối nhưng dần cũng quen và chẳng còn nói gì nữa. Dù sao mẹ cũng đã già, có người bên cạnh chăm sóc cũng giúp họ yên tâm phần nào. Cuộc sống của bà bé và ông Tư cứ trôi qua bình yên như vậy. Mặc kệ ánh mắt người đời, họ vẫn sống vui vẻ bên nhau như bao cặp vợ chồng khác.